Chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Trong câu chuyện ma của ngày hôm nay, câu chuyện ma của ngày hôm nay là một câu chuyện cũng là do chính Tân trải nghiệm, cũng như cũng là người đi nghiên cứu, tìm hiểu để mà biết được cái câu chuyện này. Câu chuyện này xảy ra vào cách đây khoảng 2 năm, vào khoảng cuối năm 2017. Thì Tân có một cái chuyến đi chơi mà thực chất là đi chơi trong một cái đoàn lưu diễn một người anh lớn ở ngoài miền Trung. Thì Tân đi chung với rất nhiều nghệ sĩ. Thì nếu như Tân lục lại được những tấm hình thì Tân sẽ up lên trong cái kênh để cho các bạn coi. Thì lúc đó có rất là nhiều nghệ sĩ đi ra Huế. Thì Tân cũng ra Huế trong thời gian đó. Một phần là Tân ra Huế là vì chơi với anh Hoàng Mèo. Anh Hoàng Mèo dẫn Tân đi chơi chuyến lưu diễn đó. Một phần là gặp để chơi với anh Hoàng Mèo. Hai là vì Tân muốn thăm lại quê ngoại của mình. Tại vì đó là lần đầu tiên Tân đến Huế để gặp quê ngoại của mình. Tại vì quê ngoại là ở Huế mà quê nội ở miền Tây. Cho nên là từ đó giờ Tân sống ở Sài Gòn, Tân chưa ra Huế bao giờ. Thì Tân rất là muốn đi để mà cũng như là tìm hiểu coi là cái vùng quê hương của miền Trung của mình có cái gì hay, cũng như là có những món ăn ngon gì. Thì Tân ra đó là vào lúc 2 giờ sáng. 2 giờ sáng thì khi đến cái nơi 2 giờ sáng thì Tân hỏi anh Hoàng Mèo ở đâu. Thì anh Mèo nó đang ở khách sạn ở địa điểm đó, và kêu một cái người bạn mà ra đón mình đi tới quán ăn rồi cùng về khách sạn luôn. Thì ở đó chơi với anh Mèo rồi cũng như anh em nghệ sĩ ngoài đó, xong thì đoàn phải di chuyển về hướng Đà Nẵng. Thì Tân không có tiện đi về đó, tại vì Tân có công việc riêng. Tân sẽ phải bay về Sài Gòn, rồi sau đó Tân sẽ bay ngược ra Nha Trang lại gặp anh Mèo đi chơi tiếp. Thì cái thời điểm đó là anh Mèo đi xe về hướng Đà Nẵng, còn Tân thì ở lại Huế. Và sau đó Tân có đi tham quan khắp nơi, rồi Tân đi mới book máy bay Tân về lại Sài Gòn. Thì cái thời điểm đó là như vậy, mình nói cho các bạn dễ hiểu. Cái thời điểm đó là vì Tân ra đó là Tân ở chung cái khách sạn của đoàn với anh Mèo đó. Cho nên là khi mà Tân ra đó thì khi lên phòng đó thì nó có tổng cộng là cái dãy hành lang đó, nó có tổng cộng là 4 phòng thôi. 4 phòng nó nằm trong một góc kẹt. Nhưng mà khi bước vào thì mình đếm bạn dễ hiểu: phòng số 1, phòng số 2, phòng số 3 và phòng số 4 thì nó nằm hướng này, nằm hướng trực diện đối diện với cái hành lang đi tới. Nhưng một điều rất là lạ là phòng số 1, phòng số 3, phòng số 4 thì có người ở, nhưng riêng phòng số 2 thì hoàn toàn là một cái bàn thờ. Nhưng bàn thờ đó nghĩa là rất là bự, ở trong có đốt đèn đỏ, nó có để cái đèn màu đỏ như cái đèn thờ phòng thờ của mình vậy đó. Có hương khói này kia, nhưng mà nó hoàn toàn nó không có hình thờ, cũng không thờ ai hết. Ở nơi đó mình chỉ thấy có một cái nhúm tóc dài để trên đó thôi. Thì lúc này mình cảm giác nó không ổn, thì mình mới xuống gặp reception để mà mình hỏi, cũng như là mình muốn đổi cho mình. Bạn thấy cái cảnh bàn thờ đó là bạn biết hoàn toàn là không ổn và rất là cần đổi. Thì mình xuống dưới đó thì nó xảy ra một cuộc tranh cãi giữa mình với lại bên reception trong thời điểm đó. Thì sau này thì mình bước ra ngoài thì mình bực bội lắm. Cho nên là Tân muốn làm một cái review để mà nói cái khách sạn này. Nhưng mà rốt cuộc mình lại từ cái review, từ cái tức giận đó mình khám phá được một câu chuyện hoàn toàn là ghê rợn ở nơi đó. Thì mình gặp được những người dân ở đó, mình phải cố gắng mình hỏi lắm thì mình biết câu chuyện này. Câu chuyện này nó liên quan đến một con quỷ ở trong khách sạn này, là một con quỷ nữ, là nữ nha, với bận cái đầm đỏ, tóc xõa dài và hàng đêm hay đi ngoài hành lang đó. Thì cái phòng đó ngày xưa đó nó thật sự là cái miếng đất đó, các bạn dễ hiểu. Cái khách sạn đó chỉ mới vừa xây ở đây thời gian gần đây thôi, nhưng thật sự ra đó là miếng đất. Ngày Tết nó đã có từ rất là lâu rồi, nó có từ ngàn xưa rồi. Sau đó là nó xảy ra một câu chuyện trong quá khứ mà nó mới dẫn đến cái con quỷ này. Thì mình xin kể cho các bạn nghe về cái quá khứ đó. Đó là ngày xưa đó, là khi mà người Hoa, có một nhóm người Hoa họ
gọi là họ bỏ nước của họ, họ đi khai hoang mở đất và đi qua nơi khác để sống, thì họ là những người Hán. Nếu các bạn nào biết lịch sử về người Hán thì là nhà Minh đó bạn, những cái người mà trước khi mà quân Mãn Thanh hay là nhà Thanh vô thống nhất Trung Quốc, thì trước đó là nhà Minh, là do Chu Nguyên Chương là người lập nên. Không? Thì cho nên là khi mà nhà Thanh họ vô, họ đàn áp, họ thống nhất đất nước, thì có một số người ta gọi lập ra Thiên Địa Hội. Thì nếu bạn coi phim Di Tiểu Bảo, bạn đã biết là có phản Thanh phục Minh đó. Thì cái nhóm người này á, sau khi mà họ rất là đông và rất là rộng rãi, thì người Hán rất là đông, thì có một số người ta bỏ Trung Quốc ta đi và ta di dân từ Bắc xuống miền Trung. Cho nên họ mang theo rất là nhiều văn hóa tập tục của người Hán để về vùng đất đó. Trong đó có những tập tục cúng kiến và rất lạ. Thì khi mà về đến đó, khi mà đi ngang cái vùng đất đó, thì họ còn định đi vào Nam nữa các bạn. Nhưng mà khi đi ngang cái vùng đất miền Trung á, cái nơi mà mình ở khách sạn đó, thì cái người đứng đầu của họ bị chết do bệnh. Giống như là họ khắc nghiệt quá, họ chịu không nổi thì họ chết. Họ bị đột ngột họ chết ở đó. Thì người ta cảm thấy cái người Hoa họ cảm thấy cái điều đó là không tốt. Cho nên là họ làm một số cái tập tục của họ rất là khó hiểu, và họ đã chôn cái xác này, cái người đứng đầu của họ chôn ngay cái vùng đất đó, xuống cái mảnh đất đó, và họ làm phép. Và ở trên đó họ dán một cái lá bùa ở 4 góc, chứ không phải là một cái, là 4 lá bùa ở 4 góc. Và 4 lá bùa này á được gọi là bùa chứng uy. Bùa chứng uy là một loại bùa mà trong sử sách của Trung Quốc là do cái vị thần tên là Trung Quỳ, sau khi hàng ma phục yêu, đã viết ra cái loại bùa này. Tác dụng của loại bùa này rất là uy lực, có thể chứng tất cả các loại ma quỷ dù lớn cách mấy. Và đặc biệt các pháp sư viết lên bùa đó bằng cái lá phong, nhưng mà viết lên bằng 3 loại máu: máu gà, máu chó và máu của chính người pháp sư đó. Nhưng đa số những người pháp sư họ phải viết lên bằng máu của họ. Tại vì sao? Tại vì cái người pháp sư họ muốn chứng minh họ là người giỏi, họ phải viết lá bùa đó, cái dòng đó bằng máu của chính mình. Tại vì những người pháp sư họ có gọi là chánh khí, cho nên cái máu của họ khi viết lên đó, thì cái lá bùa nó mới linh nghiệm. Thì cái lá bùa gọi là bùa chứng uy, là họ dán ở 4 góc để cho họ phong ấn ở đó, và cái xác đó nó không có bung lên. Thì theo nhiều người dân họ kể lại trong lịch sử đó, thì cái người đó chết vào những cái ngày rất là xấu, vào ngày âm, giờ âm, tháng âm và năm âm. Thì khi mình nghe là như vậy, mình hiểu đây là một oan hồn rất là khủng khiếp, nhưng là một cái người đứng đầu của cái nhà Hán mà họ đi gọi là di cư xuống. Thì sau đó có một số người ta vẫn ở đó, ta lập nghiệp, và một số người ta di tản ra khắp nơi, đi xuống miền Nam, đi qua Lào, đi qua Thái Lan, và phải nói là họ đi khắp nơi. Và thời điểm đó mà di dân mạnh nhất mà mình có thể thấy được là người Đài Loan bây giờ các bạn. Người Đài Loan chính là người của Thiên Địa Hội. Ngày xưa đó, họ là người nhà Hán chứ không phải người nhà Thanh, cho nên Đài Loan cũng rất là ghét Trung Quốc. Thì cho nên là ở đó từ ngàn xưa đó là nó đã có một cái phong ấn ở dưới rồi. Thì lúc này theo trong chiều dài lịch sử Việt Nam mình á, thì người Pháp mới bắt đầu vào đô hộ người Việt Nam mình, và họ mới cho xây ở đó một cái tòa thủ phủ. Gọi là thủ phủ rồi, nó lớn mà thực chất nó nhỏ thôi. Nếu mà nói ra nó bằng một cái trường học, một cái chánh văn phòng ở một cái huyện nhỏ bây giờ. Nhưng mà lúc đó đối một cái công trình như vậy nó gọi là một tòa thủ phủ. Thì người Pháp họ xây theo kiến trúc của phương Tây, đó là nền móng phải chắc. Cho nên là họ đào móng, họ bắt đầu họ đào móng lên, và họ thấy cái ngôi mộ này thì họ đã cho đặt bom nổ ngôi mộ. Mặc dù người dân ở miền Trung mình đã cản rất nhiều lần, cản, và cũng như là có người Hoa, những người mà đã chứng kiến cái sự việc đó từ thời cha ông của họ truyền lại, thì họ nói là nếu cho nổ á, sẽ gây ra một chuyện rất là nghiêm trọng. Nhưng mà ta không có nghe, người Pháp họ không có tin. Đối với họ thì quân đội và hỏa lực thời điểm đó là quan trọng nhất, và nó đã cho nổ cái hòm đó cũng như tất cả mọi thứ thành mây khói, và bắt đầu đào móng xây. Và từ khi đào móng cho đến khi xây lên một tòa thủ phủ thì rất nhiều vụ án mạng xảy ra tại đó. Sĩ quan Pháp có,
gia đình của sĩ quan Pháp cũng có, hoặc những người thợ vào xây dựng cũng có. Cho nên là cái tiếng đồn ra rất là ghê gớm vào thời điểm đó. Thì lúc này đây á, một cái ông mà quan người Việt của mình làm cho Pháp, ổng tin và ổng đề nghị với lại quan Pháp là cho ổng kêu một thầy Pháp sư người Hoa tới để chứng. Thì ông thầy này tới đó cũng đã làm phép chứng một lần, và tại đó lần thứ hai là cũng dùng cái bùa chứng uy để mà viết lên và cũng như chứng ngay cái tạ luôn và niêm phong đức. Thì lúc này đây nó không đơn giản là 4 lá bùa nữa, mà là đến 7 lá bùa chứng quanh cái vùng đất đó luôn, và đóng một cái cột sắt xuống để niêm phong con quỷ đó lại. Nhưng mà vào thời điểm này á, thì Pháp phải rút về quân về nước vì thua quân Nhật. Đó, cái chiều dài lịch sử nó dài dòng đến như vậy, thì quân Nhật lại bước vào trong đó. Và người Nhật bước vào trong đó không được bao lâu thì quân Nhật bị thua. Rồi qua chiều dài lịch sử, qua nhiều và rất nhiều câu chuyện kinh dị ở cái miếng đất này, thì đến thời của bây giờ là hòa bình, thì người ta xây ở đó một cái nhà nghỉ khách sạn, vì nó thuộc đất, nó thuộc về một cái dòng họ ở nơi đó, và họ đứng ra họ xây lên đó. Thì trong quá trình họ xây thì người Hoa ta nói là cũng không nên xây ở đây. Miếng đất này thì là miếng đất gọi là đã có tà khí đến như vậy rồi, không nên xây. Nhưng mà bạn nghĩ đi, thời kinh tế thị trường người ta đâu có tin, người ta buộc phải xây lên để người ta kinh doanh, người ta sống. Chứ tự nhiên một miếng đất thơm như vậy mà ngay cái gần ngay mặt tiền, không lẽ giờ bỏ không? Cho nên là cái gia đình này quyết định họ xây lên. Thì khi họ xây lên, họ đào móng, thì họ cũng đã sử dụng rất là nhiều cái biện pháp để gọi là tránh tà khí, để làm cách nào đó mà họ an định, họ xây cái tòa nhà này lên được. Thì khi xây lên á, thì cái chỗ dãy hành lang của mình á, mình chỉ kể ngay dãy hành lang của mình thôi, còn xung quanh đó còn nhiều câu chuyện ghê hơn nữa. Mình chưa nhắc đến cái con quỷ mà đã bị chứng từ nhiều trăm năm về trước. Mình chỉ nói đến cái con nữ quỷ này thôi, đó, một câu chuyện nhỏ thôi. Thì cái chỗ mình xây lên đó, cái chỗ nhà xây cái phòng 1, phòng 2, phòng 3, phòng 4. Thì ngay phòng 2 ngày xưa nó không phải cái phòng, mà nó là một cái lan can thông giữa hai phòng, có thể nhìn ra được cảnh bên ngoài. Thì lúc mà xây á, thì người ta có xây mái tôn. Trước khi lợp gạch này kia thì họ để một đống mái tôn ở trên đó. Thì cái công trình nó đang dang dở, thì đã có một cái đôi tình nhân tới đây, họ yêu nhau, họ tới đây họ thề non hẹn biển. Thì cái cô gái này ngày hôm đó có hẹn một chàng trai để mà cùng bỏ trốn với nhau, vì do gia đình không có cho quen nhau. Đó, thời kỳ phong kiến là như vậy. Thì cổ đã đứng ở dưới cái chỗ hành lang đó, cổ đợi ảnh. Thì khi mà ảnh tới thì cả hai bên nói chuyện nhau giằng co như thế nào đó, mà theo câu chuyện mình được biết là anh này ảnh không chấp nhận bỏ gia đình, bỏ mọi thứ để đi chung với cổ. Thì trong quá trình đang nói chuyện với nhau thôi chứ không có gì hết, thì gió lốc cũng như là cái sự rào chắn không an toàn á, làm một cái mái tôn nó rớt xuống và nó chém bay đầu của cổ. Và cái trước cảnh tượng đó thì anh này anh càng sợ, và anh về anh nói với gia đình và anh bỏ xứ anh đi. Cho nên trước cái sự oán hận đó thì cái cô gái này cô đã thành quỷ. Và cái xác này á, nó được chôn ở cách cái nơi mình ở á, là chỉ có dọn dẹn khoảng 30 bước chân thôi. Cho nên cái vong hồn cổ vẫn còn ở đây, mà nó lại tại sao có thành quỷ, đã chết oan mà còn chết trên mảnh đất tà khí linh thiêng nữa, thì tất nhiên cổ phải thành quỷ thôi, chứ không thể nào mà cổ bình thường hơn người khác được. Chết trong tức tuổi, người yêu của mình đã không đi với mình mà còn bị xui nữa, gió thổi đất. Thì có người ở nơi đó thì nói là không phải do gió đâu, có người nói là do bị giết bởi bàn tay của con quỷ đã bị ếm ở đó. Nó muốn có thêm người phục sự cho nó muốn có thêm người để phục sự, nó muốn lấy cô này, cho nên là nó hại cho cô này như vậy. Cho nên hàng đêm ai mà ở hai căn phòng kế bên đó, họ đều thấy và cũng như đều nghe cái bước chân địch kịch đi qua đi lại, cũng như tiếng gõ cửa phòng, tiếng rên, tiếng khóc, hoặc là thậm chí ghê hơn là tiếng có người thấy là trong đêm tối họ ngủ á, có một cái đầu xõa tóc nhìn xuống họ. Cho nên là cái khu vực này rất là âm u và ma ám. Và đặc biệt thêm một điều nữa mà mình được biết á, là những người nơi đây họ cúng cái bàn thờ này, họ cúng bằng gà sống nha các bạn. Họ chỉ cắt tiết và bỏ con gà ở đó thôi.
Sau khi họ dòng lên thì con gà sẽ không còn gì nữa hết. Đây là một hình thức và nghi thức cúng rất lạ, mà là họ cúng cho quỷ chứ không phải là cúng cho người bình thường. Thì sau cái sự việc đó thì mình đã không ở khách sạn nữa, mà mình cũng không dám làm cái vlog hay là cái gì đó để mà chê trách khách sạn đó. Thì mình hiểu đây là một câu chuyện mà do bản thân khách sạn cũng không muốn, thì họ chỉ xây lên một cái khu đất mà bị tà khí thôi, và nó để lại một cái hệ lụy quá là ghê rợn. Ở đó chắc chắn không chỉ có một con quỷ như vậy không đâu, mà là còn nhiều con quỷ khác nữa. Và khi mà mình hỏi ra thì mình biết rất nhiều những câu chuyện tại cái căn nhà này, cũng như là cái miếng đất này. Các bạn thấy quá là ghê gớm. Thì những câu chuyện kế tiếp nữa Tân sẽ kể ở trong những câu chuyện lần sau. Thì Tân rất mong các bạn có thể là gửi cho Tân cái comment để có biết là cái câu chuyện này có làm cho các bạn cảm thấy sợ hãi hay không. Các bạn nghĩ gì về những phong tục cũng như những lá bùa của người Hoa, cũng như cuộc di dân của họ khi mà ra khỏi vùng đất quê hương của mình để chống lại nhà Thanh. Cái câu chuyện đi dân này còn nhiều bí ẩn nữa, mà mình sẽ kể cho các bạn ở trong những chương trình lần sau. Các bạn nhớ là đừng quên ngày Chủ nhật lúc 8 giờ có cuốn tiểu thuyết của Tân, và hãy ủng hộ nó cũng như là tác phẩm đầu tay của Tân trong cái câu chuyện kinh dị nha. Đăng ký, like và share rộng rãi để có một cái cộng đồng đam mê những câu chuyện kinh dị. Và bây giờ bye bye và hẹn gặp lại các bạn trong chương trình lần sau.